Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Thì yêu cầu chia sẻ một loại bánh nào mình không cần máy nè, cũng làm được, thì Vành Khuyên thấy muffin hay là cupcake là loại bánh thích hợp nhất. Tuy nhiên, nếu như mà mình không biết làm thì cái bánh mình để qua ngày nó sẽ bị khô cứng. Hôm nay Vành Khuyên chia sẻ công thức và cách làm này Vành Khuyên học được từ trong sách ra. Và Vành Khuyên làm một chút xíu nữa có khách tới uống trà lúc 3 giờ chiều đó. Bánh này mình để qua ngày hôm sau nó cũng mềm, do đó có thể làm hôm trước, hôm sau để khách cũng được luôn. Bánh này là ai cũng thích hết bởi vì ngon bổ và thơm, thiệt là thơm nữa. Bây giờ mình sẽ cùng làm liền. Đầu tiên là mình cần có 3 trái chanh. Mình có thể lấy chanh vàng là tốt nhất, hoặc là không thì mình lấy chanh xanh cũng được. Và rửa cho thiệt sạch. Nên mua chanh organic, hoặc không thôi thì mình mua chanh thường, nhưng mà nhớ rửa cho thiệt kỹ. Với lại muối nở hay là muối ăn cũng được. Mình cho nước vào xong cái mình ngâm. Xong rồi mình sẽ rửa cho thiệt là sạch luôn, bởi vì chút xíu nữa mình lấy cái vỏ chanh. Bây giờ mình sẽ đi làm nhân trước, bởi vì mình cần để cho nhân nguội. Mình cho vào nồi một cái trứng gà. Chanh sau khi rửa sạch sẽ thì mình mài và mình lấy cái phần vỏ bên ngoài thôi, bởi vì như vậy nó có tinh dầu, nó thơm. Hoặc là nếu mà mình không có cái vỏ chanh mài, mình cũng có thể mua ở ngoài tiệm cũng có bán luôn, vỏ cam hoặc là vỏ chanh. Cho vào đây là 3 muỗng canh đường cát. Mình khuyên cân được 42 gram. Nếu mình thích ăn ngọt thì cũng có thể cho 50 gram. Xong rồi mình lấy cái phới lòng này nè, mình đánh, mình trộn cho tan đường. Cho vào đây 3 muỗng canh rưỡi tinh bột bắp, tức là khoảng 30 gram. Mỗi muỗng như vậy là 8 gram đó. Rồi mình đậy trộn đều, cho đến khi nào mình thấy nó không có bị ốc trâu nữa. Cho một xíu muối vô. Đây là sữa tươi không đường. Mình có thể lấy sữa nguyên kem hoặc là heavy cream cũng được luôn, tức là kem sữa tươi đó. 250ml, tức là 250 gram luôn. Trộn cho thiệt đều lại. Xong rồi mình sẽ cho lên bếp và mình sẽ nấu ở lửa thiệt lớn luôn ban đầu đó. Khi mà mình thấy nó hơi nặng ở dưới cái đáy nồi, lúc này mình hạ xuống lửa trung bình. Và khi mình nhìn thấy nó hơi đặc vậy nè thì mình sẽ hạ xuống lửa nhỏ, thiệt nhỏ. Mình nấu cho đến khi nào mình thấy nó đặc. Và cái này mình nấu chừng nào mình thấy nó đặc như vậy là được nè, tức là nó mướt và mịn. Nhớ là mình phải đánh sát với đáy nồi luôn. Tắt lửa, mình sẽ lấy bơ không có muối mình cho vào đây là 20 gram. Nếu mà có đường vani hoặc là vani tinh chất cũng được. Mình lấy một gói 8 gram. Tinh chất vani thì lấy 1 muỗng cà phê. Rồi bây giờ mình sẽ đánh cho nó tan ra. Mình sẽ nhìn thấy nó ở cái dạng mướt, thiệt là mướt như vậy nè. Mịn, thiệt mịn luôn. Đây là mình đã có nhân rồi đó. Lấy một cái miếng ni lông folie, cái mình đậy sát luôn cái mặt như vậy, mình chờ cho nguội để cho nó không có bị đọng nước á. Phần bột bánh mình có 3 cái trứng gà. Đây là cái trứng lớn L, tức là nó khoảng 68 cho đến 70 gram cả vỏ. Rồi vỏ của một trái chanh mình khuyên cũng mài và lấy vào đây luôn. Vỏ chanh nè, nếu mà mình mua được thì mình cho vô. Vỏ cam chứ. Rồi đây là tinh chất vani, cái gói đường lúc nãy cũng được, hoặc là 1 muỗng cà phê cái này. Cho một xíu muối luôn. Tùy theo mình ăn ngọt nhiều hay ít thì mình cho đường. Mình khuyên thấy 75 gram là vừa. Nếu mà mình thích ngọt có thể cho 80 gram hoặc 100 gram. Trong cuốn sách người ta ghi là 100 gram đó. Mình đánh cho thiệt tan đường ra.
Bơ thì mình sẽ làm chảy 60g. Nhớ là bơ mình phải để nguội rồi mình mới cho vô, đừng có để nóng. Vắt một trái chanh, mình lấy được 2,5 muỗng canh nước cốt chanh. Nếu mà mình thích chua thì mình cho 3 muỗng canh cũng được, nhưng mà khi đó mình phải cho đường nhiều. Hoặc là không có thích ăn chanh chua nhiều thì mình cho 2 muỗng canh, thì cái lượng đường mình cũng có thể giảm lại. Rồi bây giờ mình sẽ trộn cho thiệt đều. Nhớ mình đánh kỹ á. Rồi mình cho vào đây 160g bột mì đa dụng, tức là all purpose flour hay là bột mì số 11. 20g tinh bột bắp. Có bột cake flour tức là bột mì số 8 á, thì mình cho luôn 180g. Đây là bột nổi baking powder. Mình cho vào đây nửa gói, tức là 8g. Lò nướng mình sẽ đi làm nóng 2 lửa trên lửa dưới. Mình để 180 độ C. Bây giờ mình sẽ trộn đều bột chung với lại hỗn hợp trứng sữa vô luôn. Nhớ là mình trộn cho đến khi nào mình thấy nó không có còn bị ốc trâu nữa đó, và nó mịn mượt như vậy nè. Thì mình sẽ cho ra cái khuôn muffin 12 cái. Nhớ là khuôn mình lót giấy luôn. Mình khuyên cho vô cái túi bắt bông kem là để chút mình bóp vô cho nó dễ đó, hoặc mình múc cũng được. Rồi lần lượt mình sẽ cho vô như vậy. Mình cho một ít ở dưới thôi, để mình còn cho nhân nữa đó. Có thể cho thêm trái cây như là trái Việt quất nè, hoặc là Nam Việt quất, hay là dâu tây, dâu đỏ, rồi trái nho cũng được. Nói chung là những cái trái cây này mình cho cái gì cũng được. Mình khuyên lấy 150g. Nhớ mình rửa cho thiệt sạch. Nếu mình thích ngọt cũng có thể mình trộn, mình ngâm với chút xíu đường á, thì nó sẽ lại ngon hơn. Mình khuyên cho vô luôn. Hoặc không thôi mình cũng có thể cho bột cacao cũng được, khỏi cho trái cây. Nè, cũng có thể mình cho dâu tây được luôn, mà mình cắt nhỏ nhỏ giống như vậy. Rồi bây giờ nhân nguội rồi, mình sẽ cho vô đây. Để mình bóp vô cho nó dễ. Mình chia đều sao cho cái phần nhân được 12 cái. Sau khi cho nhân xong thì mình cho cái bột bánh còn lại vô. Và mình khuyên làm là chính xác, đủ luôn 12 cái đó. Nhớ đập cái khay cho nó dẻ luôn á, bột nó không có bị những cái bọt khí, chút nó bị lủng lỗ bên trong. Cho vô lò nướng, mình để tầng thứ 2 từ dưới tính lên. Lò Vinh Khuyên có 5 tầng. Mình để nhiệt 170 độ C, tức là 340 độ F. Lửa trên lửa dưới không có quạt. Mình nướng trong vòng 27 phút. Quá chừng thơm luôn. Sau 27 phút thì bánh của mình nó nở phồng lên như vậy. Bây giờ mình sẽ nâng cái khay lên tầng thứ 2, tính từ trên xuống.
Và tiếp tục mình cũng để 170 độ C. Mình nướng trong vòng 5 phút nữa. Tổng thời gian nướng bánh dao động khoảng 30 cho đến 35 phút. Mình khuyên làm bánh từ cuốn sách này. Mình khuyên sẽ chia sẻ công thức và cách làm bánh xoài sao. Cô bác anh chị em và các bạn nhớ đón coi. Đó, bây giờ nó chín và thơm lừng luôn. Rất là ngon luôn. Khi bánh mới nướng xong á là mình thấy nó phù phù lên, nhưng mà mình để ra ngoài chút xíu là mình thấy nó hơi xẹp xuống như vậy, là đúng y chang như là trong sách. Nhớ là mình phải để lên trên một cái vỉ như vậy á, đáy bánh không có bị ướt. Rồi sau đó mình sẽ chờ ấm ấm. Rất là ngon và cũng dễ làm nữa. Cô bác anh chị em và các bạn mình thích bánh này á, thì mình làm cho gia đình hay là làm để đãi khách. Rất là ngon luôn và bổ nữa. Mình khuyên làm rất ít đường, do đó thích hợp cho những người nào mà không có thích ăn nhiều đường á, thì mình cũng ăn được bánh này. Trái Việt Quất nó cũng bổ nữa. Và nhân rất ngon, mềm, xốp, thơm. Mình có thể chờ nguội rồi mình cho đường bột lên. Nếu mà mình làm để lâu á, thì khi mà cái bánh nó ấm ấm á, cô bác anh chị em và các bạn mình lấy cái phô ly mình đậy lại, thì cái bánh nó mềm, nó không có bị cứng. Và giống y chang như ngoài tiệm luôn á. Cùng làm thử và nhớ để lại cảm nhận cho Vành Khuyên biết nè. Bây giờ Vành Khuyên bẻ bánh cho mình nhìn thấy bên trong. Cái bánh này nó hơi còn nóng nóng á, thành thử ra nó dính. Còn nếu như nó nguội thì mình lột ra dễ lắm. Bởi vì chút xíu nó có khách tới, Vành Khuyên bẻ một cái để cho mình nhìn thấy. Cái nhân nó ngon lắm luôn á, và cái bánh nó mềm xốp và rất thơm nữa. Nếu mà cô bác anh chị làm bánh này có cái gì thắc mắc á, thì để lại bình luận cho Vành Khuyên, hoặc là gửi tin nhắn. Mến chúc nhà mình có bánh ngon. Vành Khuyên xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.